Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Honda Super R 650R 2009 dùng chung động cơ với chiếc Super 650R. Honda Super R 650R 2009, cái mẫu Sportbike hoàn toàn mới, dùng chung động cơ với chiếc Honda Super 650R 2009. Honda Super 650R 2009, cái mẫu Neo Sport Cafe phiên bản Concept đã chính thức được Honda ra mắt tại Intermos 2008 hồi đầu tháng 10 vừa qua. Và Super 650R 2009 thuộc gia đình Super bao gồm Super 125R, Super 150R, Super 300R, Super 650R và Super 1000R. Tương tự cái chiếc Super 650R phiên bản Sportbike, Honda Super R 650R 2009 bất ngờ lộ ảnh sáng nay. Và cái chiếc Super R 650R 2009 có khả năng cũng được trang bị động cơ lập 4 xanh hẳn hàng của cái chiếc là Super 650F, được trang bị động cơ DOC có cái dung tích là 649cc làm mát và dung dịch hộp số xe cấp. Động cơ sinh ra công suất là 88.5 mã lực tại vòng tua máy 11.000 vòng trên phút. Mô men xác đại 64 Nm tại vòng tua máy 8.000 vòng trên phút. Và cái chiếc Honda Super 650F được bán chính hãng ở Việt Nam dừng ở mức là 226 triệu đồng. Honda Super R 650R 2009 và phiên bản thương mại của Super 650R 2009 xuất hiện ở trên tạp chí của Nhật Bản. Ngay khi vừa xuất hiện, cả hai mẫu xe này đã gây ấn tượng rất mạnh cho cộng đồng biker ở trên toàn thế giới bởi thiết kế ấn tượng và đẹp mắt. Và đây là cận cảnh thiết kế cái đầu xe đẹp mắt của cái chiếc Honda Super R 650R 2009, tương tự với người đàn anh Super R 1000R. Hệ thống cái đèn full LED trước lẫn sau, xanh trước sau tương tự cái dòng là Super 650F. Honda Super R 650R 2009 với cái động cơ là 4 xanh hẳn hàng của cái chiếc là Super 650F. Thiết kế ống xả cũng tương tự cái dòng là CB 1000R 2008. Ngoài ra, theo ảnh cơm sẹp ở bên trên, xe có năng được trang bị cặp phục trước upside down giá trị và trang bị ABS trước lẫn sau. Honda Super R 650R 2009 phiên bản Sportbike của cái dòng là CB 650R 2009 hiện nay vẫn chưa bất kỳ thông tin nào chính thức được hãng Honda công bố. Và cái mẫu xe mới này có khả năng sẽ được Honda ra mắt tại triển lãm EXPO 2008 sắp tới. Ngoài ra, BMW cũng đã hé lộ cái mẫu Sportbike mới nhất được hãng đặt cái tên là BMW S650RR. Cảm ơn các bạn theo dõi clip này, hẹn gặp lại tiếp, nhớ like, share, subscribe.